Ánh mắt của tiến sĩ Phinia quét qua phòng hội nghị lớn nằm trên tầng cao nhất của tòa nhà Viện Nhân học Sinh học. Hiện tại, căn phòng đầy ắp các giáo sư, học giả, sinh viên và phóng viên, không dưới 120 người. Hôm nay là ngày họp báo ra mắt viện nghiên cứu. Với phó giáo sư tiến sĩ Nisa là người đứng đầu với tư cách giám đốc và Phinia trong vai trò trợ lý. Ngồi ở phía trước bàn họp báo. Bua đứng ở góc sân khấu để đảm bảo mọi thứ diễn ra suôn sẻ. Không lâu sau khi kết thúc họp báo trong phòng hội nghị, đến phần tham quan phòng thí nghiệm, chia thành các nhóm đi theo các tầng khác nhau. Một số xuống tầng 1 và 2, nơi trưng bày các câu chuyện về nhân chủng học, sự ra đời của con người thời kỳ đầu. Bao gồm cả các mẫu vật cổ đại, phần lớn là các mô hình tái tạo hơn 30 mẫu, đại diện cho các chủng tộc tổ tiên trong các thời kỳ khác nhau. Bộ xương của loài khỉ đuôi ngắn hoặc khỉ không đuôi, trong đó có một con tinh tinh mà Bua đã xin từ sở thú, cùng với các loài động vật có vú khác, giải thích sự liên kết tiến hóa cho đến khi trở thành con người hiện đại. Đây là mẫu Homo habilis, Phinia nghe thấy giọng của trưởng phòng thí nghiệm giải thích cho một nhóm người đang quan tâm lắng nghe. Chúng tôi vừa mới nhận được. Đây là mẫu thật sao? Một người đàn ông mặc vest hỏi. Anh ta mở to mắt khi thấy Bua gật đầu. Tôi đã làm trong ngành này 11 năm, đây là lần đầu tiên tôi thấy. Đây là sự hỗ trợ từ Nairobi, Busia trả lời. Họ rất tốt bụng, chúng tôi sẽ có chương trình hợp tác cử sinh viên trao đổi đến đó trong khoảng 2 hoặc 3 năm tới. Ở đây có nhận sinh viên sau đại học không? Chúng tôi vừa bắt đầu nhận sinh viên thạc sĩ, một người khác trả lời. Còn tiến sĩ thì sẽ nhận cách năm, vì chúng tôi đang điều chỉnh chương trình học. Nếu muốn gửi sinh viên đến phòng thí nghiệm, viện có thuận tiện không? Người đàn ông, mà Bua đoán là một giáo sư cùng tuổi với cô, hỏi thêm. Khoa của tôi rất quan tâm đến lĩnh vực nhân học sinh học. Về lĩnh vực đó, chúng tôi sẽ sẵn sàng trong 2 hoặc 3 năm tới. Các nhà nghiên cứu của chúng tôi đang chuẩn bị tốt nghiệp, không chắc họ sẽ làm postdoc ở nước ngoài hay không. Nhưng nếu là về vật lý, bạn có thể liên hệ với chúng tôi. Tôi có thể xem xét giúp. Và có tiến sĩ Phinia về thời kỳ lịch sử cũng có thể giúp. Mẫu vật nhiều quá, thưa giáo sư, một cô gái đứng trong nhóm nói với Bua. Chúng tôi cố gắng thu thập nhiều nhất có thể, người vừa được gọi là giáo sư trả lời. Nhiều nơi cũng hỗ trợ rất nhiều. Mời các bạn xem thoải mái nhé. Sau đó, Bua bước ra phía sau và quay lại với 2 chai nước. Cô tiến đến Phinia, người đang cầm một vật gì đó không xa. Hôm nay, tiến sĩ Phin trông đẹp quá, Busia trêu đùa trước khi đưa chai nước cho Phinia. Sau đó Phinia đưa hộp gỗ trong tay để nhờ cầm và nhận chai nước để mở uống. Đúng không? Người được khen ngẩng đầu lên một chút rồi dùng ngón tay gạt tóc ra sau tai. Đừng có mà mê mẩn tiến sĩ Phin đấy nhé. Không đời nào. Câu phủ nhận vang lên ngay lập tức và cố gắng hạ giọng xuống. Bua. Khen một chút mà đã làm mình tự mãn rồi chúng ta ấy, cô nói. Đợi đấy, đồ lười. Dù trách móc nhưng giọng điệu giống như thì thầm hơn và không quên liếc mắt nhìn người kia. Có nhiều người quan tâm lắm, mừng cho giáo sư. Chắc giờ này đang ngồi tự hào rồi, Phinia nhận xét, tay phải nâng chai nước lên uống. Thấy chưa, tôi đã nói mà, nếu là cô thì phải tốt. Busia quay lại nói với nụ cười rạng rỡ khiến người kia nhìn chằm chằm một lúc. Nếu chỉ có 2 người, Phinia có lẽ đã ôm chặt người bạn cũ này đến nghẹt thở rồi. Đến lúc này, cô không còn nghi ngờ gì nữa rằng mình đã thực sự yêu người bạn cũ này. Sao nhìn tôi vậy? Mặt tái rồi à? Tái rồi vì bình thường cô không trang điểm mà, Bua. Hôm nay trang điểm, người kia cãi lại. Để lên hình đẹp. Đừng lo, tôi không nhìn mặt cô nhiều đâu. Không trang điểm để cô nhìn. Bua. Sao? Bua tiếp tục cãi lại không ngừng. Đi thôi, cô nói trước khi làm động tác bước đi hướng khác. Vậy cầm giúp tôi cái này nhé, sợ mất, không có khả năng tìm lại. Tiến sĩ Từ Anh gật đầu về phía chiếc hộp trong tay người kia. Định mang ra trưng bày nhưng nghĩ lại không nên, sợ ai đó lén bỏ vào túi mất. Để tôi mang lên phòng làm việc, Bua nói khi cầm chiếc hộp trong tay. Chúc mừng nhé, cô Bua, giọng trầm của một người đàn ông vang lên thu hút sự chú ý của cả hai. Chào thầy Sông Ngút. Phinia nhìn Bua chắp tay chào một người đàn ông mặc áo sơ mi trắng bỏ trong quần đen với khuôn mặt tươi cười. Thầy khỏe không ạ? Vẫn như thường thôi,
Bạn biết mà, anh ấy nhận lời chào trước khi trả lời với một nụ cười khiến tiến sĩ đứng cạnh phải nheo mắt nhìn cả hai. Tôi đã nhắn tin cho bạn, nhưng bạn Bua không bao giờ trả lời. Thời gian đó tôi bận lắm, Buseya trả lời một cách lấp lửng. Nhưng tôi đã nói rồi mà, tôi không thường trả lời tin nhắn. Đôi khi nếu có dạy thì tôi sẽ tắt âm. Nếu có việc gấp thì gọi điện sẽ tiện hơn. Có lẽ đây là người mà Phan từng nói đang theo đuổi cô ấy. Nghĩ vậy, Phinia liền nhìn anh ta kỹ hơn. Anh ta là một chàng trai có vẻ ngoài ưa nhìn, có lẽ vì là giáo sư nên có phong thái đáng tin cậy. Khuôn mặt trắng, dáng người không cao hơn cô nhiều, mắt nhỏ, tóc cắt ngắn gọn gàng và luôn nở nụ cười. Tin, đây là giáo sư Song Wook, Bua quay lại giới thiệu. Giáo sư, đây là tiến sĩ Phinia, trợ lý giám đốc ở đây. Chào cô, anh ấy nhận lời chào của Phinia, người cũng chắp tay chào lại. Rất vui được gặp cô, anh ấy chào hỏi người mới quen rồi quay lại với Bua. Cái gì bạn Bua đang cầm vậy? À, là một chiếc hộp gỗ, cô giơ chiếc hộp lên rồi đưa cho anh ấy. Mới nhận được. Đẹp quá, anh ấy nhận xét với nụ cười. Đây là đồ thật à? Thật đấy, người cầm hộp trả lời ngắn gọn. Không biết trưa nay bạn Bua có rảnh không? Câu hỏi đó khiến Phinia, người đang lắng nghe cuộc trò chuyện, quay sang nhìn anh ấy trước khi người được hỏi quay sang nhìn cô ấy với vẻ bối rối. Có chuyện gì không ạ? Tôi muốn bàn về việc gửi sinh viên năm cuối đến đây thực tập. Có tiện không nếu mời bạn đi ăn trưa? À Bua gãi đầu ngượng ngùng. Chuyện đó có lẽ phải bàn với giáo sư, vì tôi không thể quyết định được. Buseya tìm cách thoái thác. Có thể bàn với Finn, cô ấy phụ trách việc này. Người được nhắc đến nhìn lại với vẻ mặt không tin nổi. Lại nữa, tôi phụ trách từ khi nào? Ánh mắt của Phinia hỏi cô như vậy. Finn, giúp tôi nhé, Bua nói rồi kéo tay Finn lại. Tôi phải đi xem chỗ khác đã, rồi biến mất ngay lập tức như tan vào không khí. Kỹ năng thoát thân không tầm thường chút nào, đồ lười. Người này là người từng theo đuổi cô à? Câu hỏi đó khiến Bua, người đang ngồi trong phòng làm việc, phải nuốt vội cà phê. Cô cố tình trốn vào đây sau khi rời khỏi chàng trai lúc nãy. Ai? Giáo sư Song Wook. Ai từng theo đuổi ai? Người mà Phan hỏi hôm đó, rằng anh ta đang theo đuổi cô. Ai theo đuổi tôi? Chủ nhân phòng làm việc vội lắc đầu phủ nhận. Không có đâu. Không cần phải cao giọng, Phinia nói như biết trước. Chỉ hỏi thôi mà. Ai mà muốn gì với người chỉ biết ngủ như tôi, Bua nói rồi cầm miếng bánh mì nướng bơ lạnh lên cắn để đỡ đói. Còn hơn 1 giờ nữa mới đến giờ ăn trưa, chưa kể cô định để khách ăn xong trước rồi mới xuống ăn vì sợ giáo sư Song Wook sẽ lại đến làm phiền. Nếu để ý kỹ, cô sẽ thấy có người muốn gì đó với cô, giọng của người kia vang lên. Một tay của Bua cầm gối hình thỏ trắng có khóa kéo có thể mở ra thành chăn từ ghế làm việc lên bàn rồi đặt đầu xuống. Ngủ trước mặt sếp luôn đấy, tiến sĩ Buseya, giọng trách móc của Phinia trêu đùa. Chẳng phải tại sếp mà tôi mất ngủ sao? Bua đáp lại. Cho tôi nghỉ mắt một lát. Phinia ngồi xuống ghế đối diện và chỉ nhìn người kia như thường lệ. Khi thấy người kia im lặng, cô liền đưa tay chơi với tóc rối của Bua một cách trìu mến. Bất ngờ. Người tưởng như đã ngủ giật mình dậy. Gì vậy? Phinia giật mình suýt ngã ngửa. Hôm nay có báo cáo tiến độ. Ôi trời ơi! Nói xong, cô quay lại màn hình máy tính, đẩy kính lên một cách vội vàng rồi gõ bàn phím. Đúng không? Hôm nay đúng không? Sau đó quay lại hỏi để chắc chắn. Đúng. Sao tối qua không nhắc tôi? Vì cô ngủ, bạn cùng phòng trả lời đơn giản. Cô làm mỗi tuần mà sao tuần nào cũng quên? Tôi không quên phải làm mỗi tuần, nhưng tôi quên hôm nay là thứ 5. Thật sự là cô có bao giờ đau đầu với chính mình không, Bua? Đau đầu thì ngủ thôi. Tôi biết. Ôi trời ơi! Ôi trời ơi! Có vẻ như Bua không để ý đến lời châm chọc đó và tập trung vào màn hình máy tính. Tìm báo cáo tiến độ phải nộp hàng tuần và trình bày trong cuộc họp chiều thứ 5 để giáo sư theo dõi tiến độ nghiên cứu. Còn cô, đã làm xong chưa? Lâu rồi, tiến sĩ kia trả lời. Làm giúp tôi đi. Lại nữa, nghiên cứu của cô, tôi có biết gì đâu, Bua.
Sao cứ nhắm vào tôi hoài vậy? Rốt cuộc ai là sếp của ai? Cô than thở nhiều quá, Bu nói trong khi mắt vẫn dán vào màn hình và tay gõ bàn phím. Nếu đói thì đi ăn trước đi, Finn. Không, tôi đợi, Finn nói rồi cầm miếng bánh mì nướng của Bu lên cắn trước khi ngồi xuống im lặng để người kia làm việc. Không lâu sau, cô ấy cũng lấy gối của Bu để nằm. Nghĩ lại, cảm giác như đang ngồi canh người mình thích. Đừng nhìn chằm chằm, tôi không tập trung được. Nhắm mắt lại đi, giọng Bu vang lên. Nói chuyện với giáo sư Song Bút thế nào? Cô vừa hỏi vừa gõ bàn phím làm báo cáo. Không có gì, chỉ muốn sinh viên năm cuối đến tham quan, Finn trả lời. Chỉ tham quan thì không sao, nhưng nếu thực tập hay vào phòng thí nghiệm thì phải để giáo sư quyết định, Bu nói. Anh ấy hỏi về cô suốt. Tôi đã nhờ cô ngăn lại rồi mà, anh ấy không bị mê hoặc bởi tiến sĩ Finn sao? Cô dùng tôi làm lá chắn hay gì? Phinia nói. Nghe nói cô từng đi ăn với anh ấy. Lá chắn gì chứ, chỉ là đánh lạc hướng thôi. Đi ăn không có nghĩa là muốn gì đâu, Finn. Đôi khi chỉ là tìm bạn ăn hoặc tìm bữa ăn miễn phí, trưởng phòng thí nghiệm nói trong khi mắt vẫn không rời màn hình và tay vẫn gõ bàn phím. Khi cuộc trò chuyện im lặng, tiếng chuông điện thoại gần máy tính vang lên. Đấy, chủ nhân điện thoại nói khi liếc nhìn màn hình. Ai vậy? Finn hỏi. Tôi đã nói rồi, anh ấy quan tâm đến cô, giọng Finn nói nghe có vẻ gắt gỏng. Không trả lời à? Kệ đi, đừng quan tâm, Buseya nói. Để đó, rồi anh ấy sẽ bỏ cuộc. Làm tôi tò mò muốn biết anh ta là ai, hồ sơ thế nào? Finn nói rồi lấy điện thoại ra tìm thông tin về giáo sư. Tò mò làm gì? Đối thủ thì phải biết người biết ta chứ. Ôi, người nhắn tin mà bị bỏ rơi với người nói chuyện gần như mỗi đêm chắc không cần biết người biết ta đâu. Dù vậy, Finn vẫn cúi đầu đọc hồ sơ của giáo sư Song Bút, dù hiểu rõ lời Bu vừa nói. Hồ sơ tốt đấy. Thích thì thử đi, lời nói đó khiến người nghe quay lại nhìn. Bu, anh ấy quan tâm đến cô, không phải tôi. Nhưng tôi không thích anh ấy, được chưa? Bu nói khiến người nghe mỉm cười. Đừng cười, nhìn thấy bực mình, nghe lời đó khiến người vừa cười bước tới ôm cổ người kia từ phía sau rồi hôn lên má. Finn. Buseya kêu lên khi bị tấn công bất ngờ, vội vàng lau chỗ vừa bị hôn, rồi quay lại nhìn thấy đôi môi vẫn chưa rời đi. Vậy cô thích cai? Finn, tôi phải làm việc, không kịp đâu. Nói trước đã. Không biết, cô kêu lên và cố đẩy mặt người kia ra. Nếu tôi không kịp làm báo cáo, tối nay cô về phòng ngủ nhé. Lời đe dọa đó khiến người nghe lập tức buông tay rồi giả vờ ngồi xuống ghế và lấy điện thoại ra xem. Chuyên về di cư của các dân tộc ở khu vực này, Bu nói sau khi đọc hồ sơ của chàng trai một lúc. Không hợp với cô đâu, cô không giỏi di cư, cô giỏi nằm yên một chỗ, Finn nhận xét. Ồ, nếu không nói tôi không biết đâu, Bu nói rồi gập màn hình lại. Đi ăn thôi, đói quá, làm việc không nổi, không tập trung. Sau đó, chủ đề cuộc trò chuyện trước đó bị lãng quên hoàn toàn.